đường Hà Nội nè mọi người. Rồi, đây là siêu nhân nè mọi người, những cái tác phẩm nghệ thuật comic. Ngon mọi người. Mọi người, ở Hồng Kông á có một cái này rất là lạ nha, là ở Hồng Kông á có những con đường được đặt tên theo địa phương của những cái nước khác. Giống như là nước Việt Nam mình thì cũng có Sài Gòn, Hà Nội và Hải Phòng á mọi người. Mình đang đứng ở ngay đường Sài Gòn nè cả nhà. Đó. Đó, đường Sài Gòn thì nó sẽ nằm ở chỗ này ha. Đó. Đó. Đây là quang cảnh của cái đường Sài Gòn nè mọi người. Bây giờ mình đang đi tới đường Hà Nội nha mọi người. Mình đi đến đường Hà Nội check-in nha. Đó. Tới đây mọi người quẹo vào cái đường quẹo vào cái đường này nha. Đó. Thì sẽ đi được tới đường Hà Nội ha. Mình đã tới được đường Hà Nội rồi nè mọi người. Đường Hà Nội nè mọi người. Đó, đây là quang cảnh ngay chỗ đường Hà Nội nha cả nhà. Giờ mình đang đi qua đường Hải Phòng nha mọi người. Đó, đi qua đường Hải Phòng check-in ha. Còn đây là đường Hải Phòng nè mọi người. Đó, mình đã tới được đường Hải Phòng rồi đó. Nhìn những tấm bảng mang tên các thành phố của Việt Nam mình giữa Hồng Kông này thì mình thấy đất nước của mình cũng có mối liên hệ chặt chẽ với nơi này ha mọi người. Tại Hồng Kông, từ những năm 1909, người ta đã đổi tên những con đường để tránh bị trùng tên. Nhưng họ lại chọn tên Hà Nội, Sài Gòn và Hải Phòng vì ngày xưa những thành phố này đã có giao thương với Hồng Kông từ rất lâu rồi. Ở nơi đất khách mà bất ngờ gặp lại những cái tên quen thuộc của đất nước mình, Dương cảm thấy vừa thích thú và cũng rất là gần gũi. Sau khi chúng ta đi qua những con đường mang tên những thành phố của Việt Nam, thì Dương và cả nhà sẽ cùng nhau đi tiếp đến công viên Cửu Long. Bên trong công viên này có một chỗ mang tên là Avenue of Comic Star. Nơi đây là đại lộ ngôi sao dành cho truyện tranh Hồng Kông đó mọi người. Chỗ này chắc sẽ được ít người biết đến hơn so với đại lộ ngôi sao bên bờ cảng Victoria mà Dương đã từng đến trong những tập trước. Đại lộ ngôi sao truyện tranh này được mở cửa từ năm 2012 và sẽ được vào tham quan miễn phí nha mọi người. Con đường dài khoảng 100 mét thôi, nhưng đi vô chúng ta sẽ thấy rất nhiều nhân vật truyện tranh đủ màu sắc, nhìn rất đẹp và dễ thương. Tại đây có những nhân vật xuất hiện từ truyện tranh Hồng Kông hồi những năm 1960
rồi có cả những nhân vật mới hơn. Cho nên đi ở nơi đây giống như mình đang coi một đoạn lịch sử truyện tranh Hồng Kông vậy đó. Ở đây á, mỗi một tác phẩm á, là sẽ có một cái bàn tay nha mọi người. Đó, bàn tay của nghệ sĩ nè mà sáng tác ra những cái tác phẩm á mọi người. Đây là bàn tay của nghệ sĩ Nico Ru nè mọi người. Đó, bàn tay của nghệ sĩ Nico Ru. Đó. Đây là những tác phẩm comic đó mọi người, nhìn dễ thương ha. Ban đầu, ở đây có tượng các nhân vật truyện tranh cùng với dấu tay bằng đồng của các tác giả. Còn bây giờ thì khu này đã được làm lại nhiều lần nên có thêm tượng mới cùng bản giới thiệu về các họa sĩ, rồi cả mã quét QR để mình có thể chụp hình với các nhân vật phiên bản 3D nữa mọi người. Truyện tranh Hồng Kông từng có một thời hoàng kim của riêng mình, rơi vào khoảng thập niên 70-80, đúng ngay lúc phim võ thuật Lý Tiểu Long đang làm mưa làm gió. Truyện tranh võ hiệp Hồng Kông theo đó cũng nổi đình nổi đám, có lúc một tuần có thể bán ra được tới hàng trăm ngàn bản. Những bộ truyện này cũng từng qua tới Việt Nam mình luôn đó mọi người. Ví dụ như là truyện Chú Thòn nè, Long Hổ Môn hay là Phong Vân. Chắc nơi này sẽ gợi nhớ lại cho mấy bạn thế hệ 8X, 9X về cái thời tụi mình tan học xong rồi chạy ù đi mướn truyện ha mọi người. Còn bây giờ thì mình thấy có nhiều phương tiện giải trí hơn, nên người ta làm ra con đường này để giữ lại một thời vàng son của truyện tranh Hồng Kông cho thế hệ sau. Dương thấy cũng hay, vì tại đây không chỉ là chỗ để check-in mà nó còn là một góc khác của văn hóa Hồng Kông. Đó chính là truyện tranh. Trời, đây là siêu nhân nè mọi người. Đó, siêu nhân trong comic ha. Này nhân vật gì không biết luôn. Có bạn nào biết đây là nhân vật gì không? Nhớ comment dưới phần bình luận nha. Mọi người mà có tới Hồng Kông thì nhớ ghé con đường comic này để mình chụp hình lưu niệm nha. Xe kem trong huyền thoại nè mọi người. Đó, xe kem trong huyền thoại của Hồng Kông, ở đâu cũng gặp nó hết. Rời công viên Cửu Long, Dương sẽ ghé qua K11 Park Mall. Mời mọi người cùng đi với mình nha. Đây là địa điểm mua sắm kết hợp với nghệ thuật. Hôm nay tại đây có cửa hàng pop-up của Kirby. Mời mọi người cùng vào xem thử, xem bên trong có gì ha.
Có khách sạn Hà Nội luôn nè mọi người. Khách sạn tên Hà Nội nha. Đó. Giờ mình sẽ thử phở nha mọi người. Mời cả nhà. Giờ mình sẽ review thử cái phở xem nó như thế nào ha. Xem có giống Việt Nam mình không ha mọi người. Đây là cái bánh phở nè mọi người. Đó. Bánh phở là mình thấy giống rồi đó. Bánh phở giống Việt Nam nha mọi người. Ăn y chang bên Việt Nam luôn. Mình kêu cái phần phở nạc nè mọi người. Nạc bò nha. Đó. Bò mọi người, kho hầm cũng mềm, có nạc có gân mọi người nè. Đó, đó phần này là có nạc có gân nha mọi người. Này nước lèo nè mọi người, để mình húp thử coi xem nó như thế nào nha. Nấu nước thanh chứ không có nấu đậm đà giống như trong Sài Gòn của mình. Nói chung phở ở đây là mình thấy 90% là giống ở Việt Nam nha mọi người. Bây giờ mình sẽ thử cái món bún chả giò nha cả nhà. Đây. Đó, bún chả giò ha. Giờ mình ăn bún nha mọi người. Ăn bún nha. Đây, đó, bún nha. Bún này mình nghĩ chắc bún khô mọi người, chứ không phải bún tươi giống bên mình đâu. Trong đây thì có dưa leo nè mọi người. Đó, dưa leo họ sắc sợi ha, với đu đủ sắc sợi luôn nè mọi người. Đó, đu đủ sắc sợi chứ không phải làm đồ chua giống mình. Rau thì chỉ có vậy thôi mọi người, chứ không có rau nhiều giống bên mình đâu nha. Nên mọi người có ăn món bún chả giò thì chỉ có rau là chỉ có vậy thôi, chứ không có đủ thứ rau giống như bún chả giò bên mình đâu nha. Giờ mình sẽ ăn thử cái chả giò xem nó như thế nào nha mọi người. Đó, đây là chả giò ha. Nè mọi người. Đó, giòn nha. Vỏ bánh tráng giòn. Còn nhân thì mình thấy là nhân thì ăn được thôi mọi người. Nhưng thì họ bỏ rau củ với thịt, nhưng mà mình thấy rau củ đồ này nọ nhiều, thịt thì ít hơn, nhưng mà không có nêm nếm cái nhân đậm đà mọi người. Cái nhân thì nó ăn nó hơi lạc đó. Đó, cái quán phở Hà Nội hồi nãy á mọi người, mình thấy đồ ăn thì cũng được, ăn cũng hợp khẩu vị, nhưng mà mình thấy cái cung cách phục vụ của nhân viên á mọi người không có được thân thiện cho lắm. Nếu mà mọi người có muốn trải nghiệm thử món Việt Nam tại Hồng Kông thì ghé ăn, còn không thì cân nhắc nha.
Bây giờ mình sẽ review thử cái bánh trứng Hồng Kông nha mọi người. Nè đó. Nghe nói bánh trứng Hồng Kông, bánh tạt trứng Hồng Kông nổi tiếng lắm. Bây giờ ăn thử xem như thế nào nha. Ngon lắm mọi người. Thơm ngon. Vỏ giòn tan. Cái vỏ mọi người giòn, ngon, thơm bơ. Còn cái nhân trứng ở trong á, cái nhân trứng ở trong cũng thơm mùi trứng lắm nha cả nhà. Thơm mùi trứng, sữa, bơ nữa mọi người. Mọi người mà có tới Hồng Kông á thì nhớ mua thử bánh trứng Hồng Kông ăn thử nha. Ăn thử trải nghiệm nha mọi người nha. Vậy là đã hết một buổi chiều dạo Diêm Xá Trĩ rồi cả nhà. Mọi người thấy thích chỗ nào nhất trong video? Nhớ comment trong phần bình luận cho mình biết nha. Và đừng quên bấm đăng ký kênh để chúng ta sẽ được gặp lại nhau trong những vlog tiếp theo của Dương nha. Chào tạm biệt mọi người.